Dạ đúng rồi, dạ tin tức là 6 giờ rồi 10 giờ đó cô. Dạ đúng rồi. Dạ cô nói sao? Dạ, hello. Hello. Ủa sao nó đang thù lùi vậy? Không lẽ nó hư thiệt hả ta? Còn mới mà. Mỗi lần mà điện thoại hư là Ngọc Thúy rầu dễ sợ. Cuối tuần bạn bè gọi nè, rồi khách gọi nè, rồi còn biết bao nhiêu công việc mình cần phải làm nữa. Bây giờ là phải kiếm chỗ để mà sửa phone liền mới được. Quý vị có nghĩ ra chỗ nào không? Hashtag Phone Repair. Ngày nào cũng đọc bảo trợ hết mà không nhớ ta. Bây giờ phải đi tới đó sửa thử coi như thế nào. Hy vọng là các anh ở đó sẽ giúp được mình để có cái phone để xài liền. Mà hy vọng là không cần phải đợi mấy ngày nữa. Thôi quý vị cùng với Ngọc Thúy đi tới cái tiệm Hashtag Phone Repair trong khu Vietnam Town nha. Sẵn mình đang ở đây rồi, để coi họ có giúp được gì cho mình hay không. Đi với Ngọc Thúy nha. Sáng giờ sao mình xui dữ vậy ta? Anh Bảo. Hả? Sáng giờ gọi qua em nghe vậy? Sáng giờ phone hư mới vừa sửa nè. Ủa mà giờ đẹp gái rồi hả? Ngon lành rồi. Ủa em đi đâu rồi? Em sửa phone của em tự nhiên đang nói chuyện bác kia alo cũng chết luôn, không ai nghe hết trơn á. Em đi đâu sửa đi. Mà tiệm này được không? Được, ngon lành. Good lắm hả? Good, ổn. Rồi, anh nói nha. Ok, rồi mai gặp. Dạ, rồi. Tọa lạc trong khu Vietnam Town, thành phố San Jose, Hashtag Phone Repair là một địa điểm thuận tiện cho khách hàng có nhu cầu về sửa phone và tablet. Tiệm Hashtag Phone Repair chỉ mới khai trương gần 1 năm mà đã có được một lượng đông đảo khách hàng. Một phần là vì nhân viên của tiệm đã có nhiều năm kinh nghiệm trong việc sửa chữa những phone, tablet. Một phần là do cách phục vụ ở đây rất chu đáo. Anh Phú, cho Thúy hỏi vài câu được không? Ê, chào Ngọc Thúy. Thưa quý vị, bên cạnh Ngọc Thúy là anh Phú, là người đại diện cho tiệm Hashtag Phone Repair. Có rất nhiều khán giả thắc mắc là không biết tiệm mình có những dịch vụ gì về phone cũng như là tablet. Anh Phú có thể chia sẻ với khán giả được không? Được chứ. Tiệm đây mình chuyên môn là sửa mấy cái iPhone và Samsung, giống như Samsung Galaxy hay là tablet. Giống như khách nào mà bị bể kiến hay là bị hư pin hay là bị phone vô nước thì ở đây cũng sửa được. Thông thường thì những trường hợp mà phone bị bể kiến là làm cho khách cảm thấy khó chịu nhất, tại vì không có nhìn thấy rõ nữa. Mà ai cũng nghĩ chắc cái này là khó để mà làm lắm. Thì không biết là bên tiệm mình làm trong khoảng bao lâu và có những cái loại phone nào mà anh cảm thấy là không có nhận được không? Thì khó, cho mấy tiệm khác có thể khó, mà tiệm Phú dễ lắm. Ở đây làm khoảng trong vòng 30 phút xong. Mà còn có một cái đặc biệt là tiệm mình á, mình sửa đó là mấy cái đồ mình sửa đó là chất lượng cao nhất và sửa chữa nào cũng có bảo hành trọn đời hết trơn. Wow. Thúy thấy là trong tiệm của mình có rất là nhiều phụ kiện để xài cho iPhone nè, rồi tablet như là trên tay của anh nè. Thì khi mà khách hàng đến đây có cần phải là xài dịch vụ của mình hay không, hay là mua những sản phẩm này có được giá đặc biệt hay không? Được chứ. Mấy cái đồ phụ kiện Phú bán ở đây á là mấy đồ là ngon nhất, là mà cái giá cũng đặc biệt hơn mấy chỗ khác. Thúy thấy là mỗi lần mà bất cứ ai mà đang xài cái phone mà nó bị một cái vấn đề gì trục trặc là cảm thấy trong người cảm thấy khó chịu, lo lắng, thì anh có lời khuyên nào không? Thì có, đem đến tiệm Hashtag Phone Repair thì Phú và mấy người làm ở đây sẽ lo lắng cho mấy khách ở đây. Cảm ơn Phú rất là nhiều. Ok, dạ Ngọc. Ok. Anh Lộc là một trong những khách hàng đến nhận phone khi sửa xong. Anh cho biết: anh cho em hỏi đi, ngày hôm nay anh đến đây anh sửa cái gì cho cái phone của anh vậy? Cái phone hôm nay là phone tôi nó thứ nhất là bị rác, bị bể. Thứ hai là tôi lắp ở dưới chỗ khác mà nó cái phần sending đó nó không có gửi theo được hình. Nhưng mà khi tôi xách ra đây thì họ thay cái flash kiến cho tôi rất là good, và cái sending họ cũng free, họ sửa lại giùm tôi rất là tốt. Vậy thì anh thấy cách phục vụ của nhân viên ở đây như thế nào? Đây good lắm mà, đâu đó đúng hẹn, đâu đó đàng hoàng, làm việc rất là good. Tôi rất là thích. Rồi mong mỏi là ví dụ ai mà có phone hư hay là có gì cứ việc là đây, tôi guarantee chắc good, very good. Cảm ơn anh nhiều nha. Ok, bye. Dạ, bye.
Đội ngũ nhân viên làm việc tại Hashtag Phone Repair khá hùng hậu. Quầy tiếp tân luôn có các chuyên viên giúp đỡ khách hàng và trả lời những thắc mắc. Còn trong phòng sửa chữa, các chuyên viên sửa chữa luôn bận rộn trong công việc thay màn hình phone, phone bị vô nước, thay pin và sửa iPad hay tablet. Chúng tôi được tiếp xúc với một trong những người chuyên về sửa chữa phone. Anh cho biết. May I ask what are you doing right now? I'm repairing an iPhone 5 screen. How long it take you to replace a broken screen? Usually about 30 minutes. So normally, every day, what do you do the most? We usually tend to fix broken screens such as this one, and we also replace batteries, and we also change the backing of the phone, as you can see the different colors here. Really cool. I didn't know about that. So what do you recommend for like when we come to the shop and when we fix the screen, should we replace the other color too? It's actually really nice. It's a new thing now, so I would recommend doing it. It makes you stand out a little more, so it's a lot nicer. Thank you so much. No problem. Rất mong qua chương trình sổ tay thương mại kỳ này sẽ giúp quý vị giải quyết được những nhu cầu cần thiết trong sinh hoạt hàng ngày. Và xin nhớ khi đến với Hashtag Phone Repair, hãy nói rằng quý vị là khán giả của đài truyền hình Việt Today và đã xem chương trình sổ tay thương mại do Ngọc Thúy thực hiện. Chắc chắn quý vị sẽ có thêm một phần quà nho nhỏ. Vui quá à, đẹp lung linh luôn rồi. Hồi nãy cái phone nó hư, nó đen thùi lùi à, bây giờ đẹp không? Quý vị thấy không, hồi nãy khi mà cái phone nó hư thì mình rất là buồn bã, bởi vì cái phone là một cái vật mà mình cần thiết nhất trong đời sống hàng ngày hiện nay, như là bạn bè gọi nè, rồi công việc, rất là nhiều thứ mình cần tới cái phone. Khi mà quý vị phone bị hư hay là lỡ tay làm rớt cục gương xuống đất, rồi cái mặt kiến nó bị bể, thì đừng có lo lắng, hãy đến với Hashtag Phone Repair. Các anh ở đây sẽ giúp cho quý vị có được cái phone đẹp trở lại, sửa coi như là mới là hoàn toàn. Và quý vị nên nhớ nha, nếu mà có những nhu cầu cần đến sửa phone cũng như là mua những phụ kiện cho phone, Samsung, iPhone rồi tablet á, quý vị hãy đến đây. Tiệm nằm tại Vietnam Town, rất là dễ kiếm và đặc biệt á, là mở cửa 7 ngày trong tuần luôn. Ngọc Thúy xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình sổ tay thương mại kỳ này và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau.